cá lóc nè, cá chạch nè, cá thác lát, rồi cá rô, rồi cá chốt, rồi cá sặc, đủ loại cá luôn. Dạ em luôn mua cá đồng không à. Hồi đó em đi cái xuồng nhỏ xíu à, em chở không hết em mới mua cái vỏ. Hồi đó đi xuồng nhỏ mà em đi một ngày là 2 cuốc á, thì cực quá rồi mới mua cái vỏ này đi cho nó phải tiện hơn. Đó là lời của anh Trương Văn Đông, có thâm niên mua bán cá tại chợ Trường Xuân, chợ cá đồng lớn nhất tiểu vùng Đồng Tháp 10, được hình thành vào khoảng năm 2005. Khi đó, một số ngư dân vùng giáp ranh của hai tỉnh Long An và Đồng Tháp thu mua cá đồng tập kết tại chợ Trường Xuân để đem đến các địa phương lân cận. Lâu dần, nơi đây đã trở thành chợ đầu mối cá đồng sầm uất nhất vùng Đồng Tháp 10. Anh Trương Văn Đông có khoảng 20 năm mua bán tại chợ cá đồng Trường Xuân, cũng là một trong những người mua bán cá lâu năm nhất ở chợ này cho biết. Ban đầu họp chợ vào ban đêm, lâu dần để thuận lợi hơn trong mua bán, chợ chuyển sang họp lúc ban ngày cho đến bây giờ. Dù mùa khô hay mùa nước nổi, chợ cá đồng Trường Xuân vẫn luôn có sức hút mạnh mẽ với thương lái khắp nơi. Bởi nhiều cá đồng với giá cả vừa phải, người mua bán hiền hòa nên vừa dễ mua vừa dễ bán. Hồi đó mới đầu bán là bán bên chợ bên kia, chợ nhóm bằng đêm á, tới 1 giờ khuya là đi ra bán rồi đó. Bán 1 giờ là tới 3 giờ sáng là hết cá. Rồi cái nó qua bên bãi bên đây, qua bãi bên đây cũng bán bằng đêm nữa. Bán bằng đêm không vậy đó, hồi đó khó khăn lắm. Rồi cái từ cái nó nhóm chợ là bằng ngày bằng hàng lên nhiều hơn, dễ bán hơn. Có nơi họp chợ thuận lợi nên ngư dân và người mua bán cá đồng tập trung về chợ cá Trường Xuân ngày càng đông, gồm thương lái ở 3 tỉnh Long An, Tiền Giang và Đồng Tháp. Nhưng nhiều nhất là thương lái đến từ tỉnh Long An, vì đây là đồng nhập chủng, trữ lượng thủy sản nước ngọt nhiều hơn so với nơi khác. Thời đó, cá đồng ở chợ Trường Xuân rất nhiều, với đủ thứ mặt cá, gồm cá lóc, cây vàng, rô đồng, cá trèn, cá chốt, lương, cua đồng, tép. Nhưng ấn tượng nhất có lẽ là cá chạch. Cá chạch đồng hay còn gọi là chạch cơm lúc nào cũng có với số lượng nhiều. Sản lượng cá thu mua nhiều nên lúc ấy mỗi ngày anh Đông có 2 chuyến ghe thu mua cá đồng từ nhà để đem đến chợ cá Trường Xuân. Hồi trước thì cá dữ dằn lắm. Dạ, cá là như hồi đó 17 năm về trước là cá như năm nay là không bằng gốc hồi đó nữa. Hồi đó là cái tàu em đi là một ngày là cẩm liếm luôn, em trốn luôn á. Giờ ít rồi, giờ 10 phần gì chỉ còn có 2 phần thôi. Chợ cá đồng Trường Xuân thuộc xã Trường Xuân, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp, nằm ở vị trí khá thuận lợi, là nơi giao nhau giữa 4 con kênh Dương Văn Dương, Tư Mới, Phước Xuyên và An Long. Rất thuận tiện đi các tỉnh Tiền Giang, Long An và Đồng Tháp, nên chợ cá đồng Trường Xuân thu hút đông đảo thương lái các nơi về họp chợ. Như lúc rày thì đem nhiều nhất là khoảng chừng 400-500 kg là dữ lắm rồi. Hồi trước nhiều nhất là khoảng 2 tấn mấy luôn á. Cái hồi mà năm 17 năm về trước là đem ra đây là một ngày là từ 2 tấn cá dữ lắm. Hồi đó ai cũng vậy hết trơn á, tại hồi đó cá nó nhiều. Những năm đầu họp chợ, khoảng năm 2005 tới năm 2007, ngày cao điểm, chợ cá Trường Xuân có thể mua bán khoảng 20 tấn cá mỗi ngày, được thương lái khắp nơi bình chọn là chợ cá đồng lớn nhất.
Tiếng vang của chợ cá đồng cũng từ đó mà vang tiếng khắp nơi. Vì cá nhiều, dễ mua bán, ai cũng có nhu cầu thêm việc làm, nên người tham gia mua bán ở chợ ngày càng đông. Một chiếc ghe tải trọng khoảng 1 tấn là có thể tham gia mua bán, vận chuyển cá đồng đến chợ. Hơn nữa, thời bấy giờ cá nhiều ngư dân tham gia đánh bắt, nên lượng ghe mua bán họp chợ cũng đông đúc ngay từ buổi đầu lập chợ. Ai cũng vậy hết trơn á, tại hồi đó nó cá nó nhiều á, rồi ai cũng mua cũng được hết trơn. Hồi đó em đi khai thác, đánh bắt cá là thấy nó không ai mua, rồi cái mới sáng kiến ra đi. Cá nhiều quá mình chở không hết, xuồng nhỏ, mình chở không hết, ngày mình đi 2 chuyến. Để hiểu thêm về chợ cá đồng Trường Xuân, việc thu mua và vận chuyển cá đến chợ, chúng tôi tháp tùng cùng anh Trương Văn Đông để một sở thị hoạt động thu mua cá đồng cũng như hoạt động ngư nghiệp ở vùng Đồng Tháp 10, nơi được xem là mỏ cá đồng lớn nhất hiện nay. Khoảng chừng 4 giờ là cân rồi, 4 giờ 4 rưỡi là cân rồi. Mấy người đi đánh bắt cá đó, đem về đó mình cân ở nhà khoảng chừng 2 tiếng đồng hồ. Khoảng 6 giờ 7 giờ là mình đi cân dài từ trong nhà trong Vĩnh Đại rồi ra tới ngoài này. Địa điểm xuất phát tại một bờ kênh thuộc xã Vĩnh Đại, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An. Tuyến đường tuy không xa, nhưng việc thu mua cân đồng mất nhiều thời gian, nên ghe thu mua cá của anh Đông khởi hành rất sớm. Hơn nữa, cá đồng được ngư dân thu hoạch rất sớm, nên tranh thủ mua kịp lúc cũng là cách để cá tươi lâu, giúp ngư dân có thời gian nghỉ lấy sức sau đêm dài thức khuya trên đồng nước. Buổi sáng là 4 giờ 4 rưỡi cân là tới 6 giờ là đi là ra tới chợ, có bữa thì 10 giờ, có bữa thì 1 giờ, bữa thì 2 giờ, cá ít cá nhiều. So với nhiều nơi của tiểu vùng Đồng Tháp 10, đây là nơi còn khá thương người. Mệt lắm anh ơi, mệt hơn làm ruộng nữa. Nói anh là 4 giờ rưỡi là thức rồi, thức là cân hoài suốt gì đó. Nhiều khi ăn cơm cũng được luôn đó. Dọn chén ra rồi ăn cơm đó, rồi người ta tới rồi mình bắt buộc phải mình đi cân, chứ đâu có để cho người ta chờ đâu. Từ Trổng ra đây là 18 cây số. Mỗi ngày là hành trình vậy đó. Nghề mua bán cá đồng có thể khá hơn nghề làm ruộng, bởi nhiều người quan niệm rằng phi thương bất phú. Nhưng theo anh Đông, đó là nghề vất vả vì bị cuốn theo công việc suốt ngày. Đổi hướng hả? Qua đây nữa hả? Qua đây hả? Mỗi ngày, hành trình 18 km, lượt đi và về gần 40 km. Có thể với anh là quen thuộc, nhưng với chúng tôi, đó là một cung đường đẹp trên cánh đồng mùa nước nổi. Vì hai bên với những cánh đồng ngập nước trắng xóa. Hầu như ngư dân biết rõ lịch trình, thời gian đến của ghe mua cá. Đó cá dữ lắm, em nói anh là cá mà một người đi làm đấy là một người là về cân là trăm mấy chục ký luôn á. Vậy gì? Ven hai bờ kênh, tràm là cây trồng phổ biến, nhưng nhà cửa thì còn khá thưa thớt. Tiểu vùng Đồng Tháp 10 có diện tích khoảng 700.000 hecta thuộc 3 tỉnh Tiền Giang, Long An và Đồng Tháp, nằm ở hạ lưu sông Mekong của Việt Nam. Vài mươi năm trước, vùng đất này nhiễm phèn nặng. Việc đào kênh dẫn nước rửa phèn giúp cho nuôi trồng thuận lợi, nhất là cá đồng bán được giá, nên cuộc sống nơi đây trở nên sung túc và có nhiều thay đổi. Mấy năm gần đây thì mình có thay đổi hơn hồi đó, dễ làm ăn hơn. Với làm nghề cá rồi nè. Cá hồi đó thì nó rẻ, bây giờ thì nó có giá hơn nữa. Giờ ít cá lại, đừng cá nó có giá. Một ngày là khoảng 10 mấy lít, một ngày là khoảng 300.000 tiền dầu đó. Đi về là 36 cây là khoảng 300.000 tiền dầu.
Người dân vùng Đồng Tháp 10 sống ven các bờ kênh là chủ yếu, nên ghe mua cá của anh Đông thường ghé tại bến nước phía trước mỗi nhà. Hoạt động thu mua tại mỗi nơi diễn ra nhanh chóng, khoảng 5 tới 10 phút. Trước mắt các bạn là cánh đồng ngập nước mênh mông, vì ngoài nước mưa còn có nước lũ từ Campuchia đổ về, tạo nên hai mùa ẩm chồng lên nhau, nên gọi là mùa nước nổi. Đó cũng là thời điểm bận rộn của nghề thu mua cá đồng, nhất là những ngày cao điểm như mùng 10 hay 25 âm lịch mỗi tháng. Cần nhất là cái lúc mà cao điểm cá nhiều á, nước rút là cá nó dồn về á, nó nhiều mệt chứ lắm. Đây là những con cá trê vàng thác lác và cá chạch cơm vừa được anh Đông mua của ngư dân vừa chở đến. Một ngày nhiều nhất rậu cá là khoảng một ngày đó tấn mấy cá. Cái này cái kia hết, cá mồi cái này cái kia hết là khoảng 1 tấn mấy cá. Lúc vô vụ á nhiều nhất là lúc tháng 10. Tháng 10 là lúc nước rút á. Những cá nó như người ta bơm nước đó là nó rậu lúc đó. Như bữa mà anh hai anh em mình đi đó là bữa đó là 1 tấn cá đó. Cỡ 90% chủ á. Với gần 100 khách hàng thường xuyên trên hành trình dài 18 km, sau khi cơn đông, những ngư dân rời đi để tiếp tục công việc đánh bắt. Còn anh Đông lại tiếp tục di chuyển ghe đến những điểm kế tiếp. Thì không đủ ăn. Sau mấy mươi năm khai thác và phát triển, Đồng Tháp 10 hiện nay được cho là vựa cá đồng lớn nhất ở phía hạ lưu sông Mekong, thuộc phần đất Việt Nam. Vì cá đồng ngày càng ít dần, nên chúng trở nên đặc sản, gồm cá rô, cá trê, cá lóc, cá trèn, cá chốt. Và cua đồng cũng là sản vật được tìm thấy nhiều ở nơi này. Mà đó là đi từ 10 mấy năm mà không có mua cá nuôi, chỉ mua cá đồng thôi. Đồng Tháp 10 là một trong những khu vực ít mưa nhất ở đồng bằng sông Cửu Long, chỉ 1.000 tới 1.600 mm nước hàng năm. Trong đó tháng Giêng, tháng 2, tháng 3 và tháng 4 là mùa nắng, là mùa nước kiệt, nên cá mùa này cũng ít hơn mùa nước nổi. Bởi vậy dân gian mới có câu Tháp 10 nước mặn đồng chua, nửa mùa nắng cháy, nửa mùa nước dâng. Ít nhất là khoảng vài chục ký rồi nè. Ít nhất là khoảng tháng 2, tháng 3. Và lúc đó là ít nhất, lúc đó đồng khô rồi. Lúc cá nhiều nhất là khoảng rằm tháng 10 hàng năm. Thời điểm đó là quy luật từ xưa đến tận giờ. Có ngày rậu, lúc vô cái tháng 10 mình nói là cái lúc đó là lúc rằm tháng 10 đó, vì sao là cái lúc đó cá rậu đó. Và hầu như mỗi người đều có khách hàng riêng. Cái đường của em đi là chỉ mình em cân à, từ Đổng Dài ra đây luôn á, ít ai vô được lắm. Giờ 18 cây. Mua bán lâu năm nên anh Đông và những ngư dân có sự quen biết thâm tình, nên ai cũng ưu tiên cho khách hàng quen biết lâu năm của mình. Quen luôn, em đây rỗng là em nói anh là chỗ nào làm cũng biết chứ. Dạ, đi hàng ngày mà ngày nào cũng đi 20 mấy năm rồi. Tầm mấy ra tới nó bán là khoảng 150, 160 ngàn ký, 170. Ra khỏi chợ Trường Sơn thôi. Ở đây, việc mua bán thường có mối quan hệ tương trợ lẫn nhau. Chủ vựa thường ưu tiên mua cá cho các ghe quen biết của mình. Còn những ghe mua cá thì ưu tiên mua của những ngư dân quen biết của mình. Thường thì mua với giá cao hơn hoặc ứng trước tiền để ngư dân mua câu lưới, ngư cụ. Chính vì vậy, các khách hàng lâu năm, mối lái quen biết hay ngư dân đánh bắt cá cũng không nỡ phụ lòng những mối làm ăn đã giúp đỡ mình. Hơn nữa, họ là người luôn coi trọng nghĩa tình, nên ai cũng có những khách hàng chung thủy với mình. Như hồi đó giờ mình mua có mối riêng rồi, ai mối mình cân ngày nào là mình cân hoài luôn vậy đó, gắn bó cái chuyện đó đó. Bữa nay, cá chạch được anh Đông thu mua nhiều hơn các loại cá khác. Bởi đây là thời điểm nước rút, cá chạch được ngư dân thu hoạch nhiều. Chúng cũng là loài thủy sản nước ngọt có giá cao nhất, bởi ngoài chất lượng thịt thơm ngon,
Trong đông y, thức ăn chế biến từ cá chạch còn có tác dụng trị được nhiều chứng bệnh và có tác dụng bồi bổ sức khỏe. Việc mua bán tuy cực nhọc nhưng đã giúp gia đình anh và nhiều gia đình làm nghề mua bán cá đồng có cuộc sống thoải mái, khấm khá hơn. Qua bán thì tiền vô tiền ra hàng ngày thì nó dễ hơn, dễ làm ăn hơn. Và ngày nào cũng có tiền, mình không ít cũng nhiều. Tại những điểm thu mua của anh Đông, ngày hôm nay chứng tỏ nhận thấy cá chạch hầu như nhiều nhất. Cá chạch được thu hoạch quanh năm, nhưng chất lượng thịt ngon nhất là vào mùa nước. Vì lúc này thịt cá vừa mềm vừa béo, được ví là nhân sâm dưới nước. Đời sống bà con mình thì còn như làm con cá này kia còn có khó khăn nữa. Đi hết à, mấy cái chợ mình ở đây Vất vả lắm, mệt. Như người ta đi là nhiều khi có người là tới 1-2 giờ khuya đi đổ cái ngục, là về là sáng ngày là mới có khai xong. Bà con mình vất vả lắm, làm có tiền đổ cái ngục này kia, nó rất là cực. Tuy bán được giá, nhưng để bắt được nhiều cá chạch cũng không đơn giản. Phải nhờ đến những ngư cụ chuyên dùng như vớn hay lợp. Vài năm trước, cua đồng ở Đồng Tháp 10 nhiều vô số kể. Nhưng giờ đây, cua đồng trở nên khan hiếm. Mùa nước là thời kỳ có nhiều cua đồng nhất trong năm, nhưng cũng là lúc cua đồng có giá rẻ nhất. Dù vậy, cua đồng vẫn được thu mua để đưa đến các chợ đầu mối. Nhưng cá chạch vẫn là mặt hàng được giá và đắt khách nhất. Công việc thu mua cá đồng của anh Đông và chị cứ như vậy kéo dài từ ngày này đến tháng khác trong năm. Trong một năm là em chỉ nghỉ được cái Tết là nghỉ trong vòng là 2 tuần mấy à, với bữa rằm tháng 7 rằm tháng 10 là rồi đó. Là em đi suốt quanh năm luôn, không nghỉ ngày nào đó. Giờ chỉ mấy ngày Tết với mấy ngày rằm thôi. Em là suốt luôn, em không nghỉ. Cực lắm. Nó cực gấp 2 lần làm ruộng mà. Giờ làm chừng nào hết nổi thôi, chứ giờ là phải cái nghề là phải đeo hoài. Dạ cực lắm, em nói anh là suốt mà. Cái tay là không khô nổi đó. Chứ sáng ngày là nhiều khi ăn cơm không được luôn. Thấy người ta chờ mà mình tội nghiệp, rồi người ta tới là mình phải cân. Dạ. Là lúc nào là cũng cân hoài suốt vậy đó, chứ không có để người ta chờ. Người ta thức đêm rồi về người ta về gặp mình nữa thế, người ta bán được là người ta về nhà ta nghỉ. Gần 20 năm với nghề mua bán cá đồng, dọc ngang trên nhiều tuyến kênh, đếm trải nhiều gian truân vất vả, nhất là phải thức khuya về sớm. Nhưng anh Đông càng làm càng cảm thấy gắn bó với công việc, gắn bó với đời sông nước. Nhất là khi ngư dân bán cá ngày càng được giá và đời sống ngư dân ngày càng khấm khá. Mấy năm gần đây thì mình có thay đổi hơn hồi đó, dễ làm ăn hơn. Với làm nghề cá là cá hồi đó thì nó rẻ, bây giờ thì nó có giá hơn nữa. Cá lại đồng cá nó có giá. Càng về trưa, lượng cá đồng của ngư dân đem đến bán càng nhiều, khiến cho không khí lúc trưa giữa Đồng Tháp 10 càng thêm xôn tụ. Những trọ chứa cá đầy là thành quả của ngư dân sau những đêm dài thức trắng, giăng thô lưới trên đồng. Còn với anh Đông, nghề mua bán cá đồng tuy vất vả nhưng giúp gia đình anh có thêm thu nhập, có thêm đồng tiền vô ra mỗi ngày, nên nhờ đó mà cuộc sống cũng khấm khá hơn. Ruộng thì chỉ vô ruộng không à, chừng nào cắt lúa mới có tiền, còn mình thì mình làm buôn bán này có tiền vô tiền ra hàng ngày á thì mình xoay sở được. Xoay trở để có thêm việc làm và tăng thu nhập với người nông dân, đó là cơ hội. Vì vậy, anh Đông đang cố gắng nắm bắt, dù biết rằng việc mua bán không hề dễ chút nào. Khách chưa đem đến liên tục nên hai vợ chồng không một phút ngơi tay. Dù ít hay nhiều, cá được phân loại và cân đông ngay lập tức, vì không thể chậm trễ hơn. Rồi vài trăm ngàn vậy đó. Mỗi ngày nào mình cũng đi cân mà, mối thôi à.
để tôi có vô cái gì đó. Lấy cái đó không? Lấy cái sọt thôi, có không? Anh Đông thấy mùa nước năm nay so với những mùa nước năm trước cá tôm ở vùng này nó Ít hơn mấy năm trước. Năm nay tệ hơn. Đầu nước rồi ít cái xịu cá. vì sao? Dạ. Tại cái thiên nhiên mình á càng ngày càng thay đổi nữa. Dạ. Ít hơn. Ít hơn. Năm nay nghe nói mùa nước nó cũng muộn hơn mọi Muộn hơn nữa, với nó xuống trễ hơn nữa. Nè, chị cầm nè. Nè. Bạo của con vậy. Cái chỗ chút trâu không rồi gì chuột. Chơi anh hả chuột? Cái cạnh bên đây chạy cái trâu thôi. Cầm đây cậy cho cái chốt sống. Nhiều không? Cần ở đâu? Cần nhiều không? Mấy con? Ba con gì nè. Ba con thì đưa đây. Chứ con hai con thì để đi xào ăn đi. Cho vụ dùng đợt cá thì 3 bữa 4 bữa là dữ lắm rồi. Phải nó rải rải ra. Cái gì chuột? Sạc. Dữ rồi chuột. Chuột này cá sặc không được nổi rồi. Chuột cái đặt hay đặt cá sặc hả chuột? Chuột cái đặt cái gì? Ngon hơn cá phi. Đặt chuột cái sặc đi. Trời ơi, cá phi nó chạy cỡ 20-30 kg bển kìa. Đưa điện bả lên, điện này dở lên. Quánh cái bả bữa đó ba mày bữa vừa con ngán rồi. Ủa, mùng rộng luôn. Làm gì này? Hả? Nhiều trong mà thứ gì cũng có nhiều. Đâu? Gỗ đâu? Mình này nhiều ha. Út có đổ không chuột? Không gì. Đâu rồi? Mấy cái tám ba. Có đâu có chuột. Từ từ không có luôn rồi. Đâu bị đâu thành luôn hết. Món nữa để làm hết rồi đó con Vinh. Còn cái lóc nữa. Đây, Ở đây là bán mối chỗ anh Đông đây hả anh? mối. Mối hả? Lâu chưa? Lâu rồi. Mấy năm rồi. Vậy hả? Hồi đó giờ mình xưa giờ em đi. Chưa đường cân. này, hồi đó giờ luôn. Đổi đây đi. Vậy. 2 gram. Bố con thì. Ừ. Đây dẻo nào. Em nay mười mấy năm rồi mà. Bán rồi có trả giá lên xuống không? Ước đâu rồi, mua nhiêu cân nhiêu chứ trả giá gì. Có giá cả hết trơn rồi. Có giá rồi. Mua bán rồi không có trả giá hả? Dạ anh em sống liền thôi ở đây. Mối mang không hàng ngày cân hàng ngày biết giá hết trơn rồi. Đâu có ai đâu chọt vô được. Có khi nào mà kẹt rồi tạm ứng trước chút đỉnh để xài không? Không có đâu, Thì đây kẹt gì da cũng mà. có. Đây đại gia hả? Đây là da rồi. Da bọc xương. Phải yếu hơn chuột, đó gọi là đừng nào lợi chuột ở đây. Tại vì bán đầu vũ giờ bán không chơi luôn mà. Chơi. Đâu hoài như hoài không chạy lên chơi. Ừ. Rồi 720. Ngày được nhiêu? 812. Quá trời thứ luôn. 2, 4, 6, 8, 9 thứ. Bao lâu?
Hả? Ngày không? Ngày. Cũng được ha. Sáng làm tới giờ đó. Tại mỗi điểm thu mua có đến 9 tới 10 loại cá, nên người mua phải phân loại để định giá. Nên công việc mua bán của anh chị cứ liên tục trong suốt chuyến đi. Phân loại ra, mình mua cá rô thì mình để thêm cá rô, cá lóc thì để thêm cá lóc. Người ta rộng xô các loại cá vô một rộng một, rồi mình phân loại ra, mình lựa ra, mình cân mới được. Rồi ra đây mình bán cho nó dễ, rất là cực. Mẹ vậy. Trong xóm cũng bắt đầu có nhiều người tham gia nghề mua bán cá đồng. Nhờ đó, nhiều người cũng trở nên khấm khá. Trong xóm trống không à, hồi đó thì như mình làm ăn được đó, thì người ta làm theo. Cũng có người làm còn lâu hơn em nữa, nhưng mấy người làm lâu hơn trước em thì mấy người đó giờ người ta già rồi, ta nghỉ rồi, giờ nhiều thế hệ lắm. Bữa nay là ngày nước lũ rút mạnh, cá từ các cánh đồng kéo nhau tuôn ra các dòng kênh, nên ngư dân đón bắt được nhiều hơn mọi ngày. Có đủ các loài cá ngon như cá chạch, cá trèn, cá lóc, thác lác, mè dinh, nhưng có thể thấy nhiều nhất là cá chạch. Tất cả chúng đều được bảo quản tươi rói trước khi đem đến chợ cá đồng Trường Xuân. Mua các loại cá ra đây đó, đem đến đây bán cho thương lái ở đây, rồi đem chở đi các tỉnh luôn. Bán trực tiếp cũng có, và bán cho vựa cũng có. Cá đồng ngày càng được giá là điều mà ai cũng mừng. Rồi lượng cá đồng anh mua năm nay cái giá cả nó, nếu mà mình so mặt bằng chung, cái giá nó có cao hơn hồi năm vừa rồi. Cao hơn năm rồi. Cá năm nay là ít cá hơn, rồi càng ngày nó cá càng có giá hơn. Yeah. Anh Đông mua lâu năm ở đây, anh được nhiều mà bán cho anh hàng ngày không? Nhiều. Tại vì nguyên khúc kinh này là có mình đem à. Vậy ha. Dạ. Rỗi nhóc hết trơn mà của mình đem mua. Tại mình cân hàng ngày á. Một ngày mà nhiều nhất lúc mà cá rộ mình ở đây mình mua được khoảng nhiêu? Khoảng 1 tấn mấy 2 tấn cá. Dữ vậy hả? Dạ. Như bữa nay đó là cá mồi không là gần cả 500-600 kg. Vậy hả? Rồi cá này cá kia nó ngày tấn mấy á. Nhưng mà cái thời gian rộ đó nó kéo dài không anh? Thời rộ nó chừng 3 ngày 4 ngày là dữ lắm rồi. Vậy hả? Dạ. Tôi thấy mấy cô mấy chú hồi sáng giờ bán cũng dễ thương quá. Dạ. Mỗi người 1 ký về ký nửa ký. Hình như mỗi người cũng không có nhiều lắm phải không? Dạ. Sao không dồn lại bán nữa? Tại dồn lại sợ chết. Ta bán mỗi ngày vậy đó, ngày nào tôi cũng có tiền vậy đó. Không ít cũng nhiều à. Có khi nào mấy cô mấy chú ứng tiền trước không? Cũng có, mà ít. Nhiều người, có người ứng người không, không phải người nào cũng ứng giờ. Chắc cũng kẹt ra. Dạ kẹt thì nó mượn tiền xài. Bây giờ là các lô cá mà nó giảm lại 10 phần, nó giảm lại chỉ còn 2 phần thôi. Giờ cá gì cũng vậy đó. Cấm bắt cá hồng rồng với cái rô non là chừng 2 năm thôi là cá mình dữ lắm. Dạ, cá gì chút không nó bắt hết trơn luôn. Em cũng tiếc, em đi mua cá là em thấy cá đó em cũng tiếc nữa. Dạ, như 1 ký đó là chừng 6 tháng sau thôi là nó ra khoảng 100 kg.
Vài mươi năm trước, cá đồng ở vùng Đồng Tháp 10 nhiều vô số kể, nhất là vào mùa nước nổi. Nhiều người ví nơi đây là mỏ cá đồng, nhưng ngày nay ở đây cá đồng giảm rất nhiều. Có nhiều nguyên nhân dẫn đến sự sụt giảm này. Dân số tăng, môi trường sống thu hẹp, tác hại của hóa chất sử dụng trong sản xuất nông nghiệp. Nguyên nhân quan trọng nữa là việc đánh bắt cá non, cá lúc mang trứng và sử dụng điện để bắt cá ngày càng phổ biến. Điều này góp phần làm cho cá đồng ở đây nhanh chóng cạn kiệt. Có cầu thì ắt có cung. Cùng với áp lực đời sống dẫn đến tình trạng này, hy vọng mọi người sẽ hạn chế kiểu đánh bắt tự diệt, hạn chế sử dụng hóa chất để cá đồng có cơ hội tái tạo và khai thác lâu dài. Bữa nay, ghe mua cá của anh Đông mua được hơn 2 tấn cá đồng, cũng là ngày mua được nhiều cá hơn mọi khi, nên việc thu mua kéo dài từ 6 giờ sáng đến 14 giờ chiều. Sau khi thu mua cá trên đoạn đường thủy khoảng 18 km với khoảng 100 khách hàng là những ngư dân quen thuộc, điểm đến cuối cùng trong nghề của anh Đông là chợ cá đồng Trường Xuân, để từ đây cá sẽ bán cho các vựa, các thương lái khắp nơi. Tạm biệt các xóm ấp ven kênh thuộc xã Vĩnh Đại, Vĩnh Bửu, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An, chúng tôi đến chợ Trường Xuân, chợ cá đồng lớn nhất ở tiểu vùng Đồng Tháp 10 thuộc sông Mekong, Việt Nam, ở phần hạ lưu vực. Khoảng 14 giờ chiều, ghe mua bán cá từ các nơi đổ về khá đông đúc. Tại đây, cá đồng được các chủ vựa xem và định giá. Sau đó, cá được chuyển lên vựa và bảo quản tươi sống, vận chuyển đến các tỉnh và chợ đầu mối thủy sản ở thành phố Hồ Chí Minh và miền Tây, miền Đông Nam Bộ. Nhưng điều đáng nói là chợ cá đồng không còn tấp nập như trước, bởi lượng cá ít dần. Đó cũng là điều mà anh Đông nhận thấy sau mấy mươi năm buôn bán ở chợ này. Như ngày nay là ít cá hơn mấy ngày trước dữ lắm rồi. Như chừng 3 bữa trước đấy là con cá, cái chợ này là một ngày đó là khoảng chừng 2-3 tấn cá. Như lúc rày là một ngày, như bữa nay là một ngày chừng vài trăm ký à. Những 500-600 ký là hết giá. Và tất cả các xuồng đây luôn á. Cho nên là cái chợ mình nó cũng thưa hơn. Thưa hơn rồi đó nữa, giờ. Hồi đó đông lắm, hồi đó em nói là mấy cái như gì là ghé không có chỗ ghé luôn á. Ta ra bán rồi với thương lái rồi nè. Nhóc cái rừng luôn. Mày lên kêu bom tao lên cá luôn nha. Nha. Đổ ra ha, để nguyên bồng luôn mà. Để nguyên bồng đi nó không chảy. Để ra đi thôi bưng bỏ.
phòng luôn đi. Rồi bỏ cái xích luôn mà không hay ngồi ở đâu. Chỗ khách hả? Chị cho tới nhà của tôi qua rồi. Những thay đổi của điều kiện tự nhiên, sự tác động từ con người đã làm nhiều thứ trở nên khác hơn so với trước, nhất là cá đồng ở hạ lưu sông Mekong. Sản lượng trong tự nhiên giờ đây đã giảm rất nhiều. Dù thế nào, với chúng tôi, đó là những khoảnh khắc quý giá vì được gặp anh Trương Văn Đông với gần 20 năm gắn bó với nghề mua bán cá, với sự cần mẫn siêng năng, được gặp những ngư dân chất phác làm lũ ở tiểu vùng Đồng Tháp 10 với bao cảnh vật, con người và thiên nhiên đặc trưng mùa nước nổi, đã để lại trong chúng tôi những ấn tượng sâu đậm về thiên nhiên, con người, về nghề mua bán cá đồng. Sau này, dù có thế nào, có lẽ nhiều người sẽ không quên những mùa cá đồng như thế.